tiết lộ lý do Triệu Lệ Dĩnh vắng bóng không đóng phim trong 4 tháng qua. Cô ấy chọn cách sống chậm lại và dành thời gian cho gia đình. Triệu Lệ Dĩnh đã không đóng một bộ phim truyền hình nghiêm túc nào trong 4 tháng qua. Khoảng thời gian này khá dài trong ngành giải trí, ngay cả những minh tinh nữ bận rộn nhất cũng chỉ dành vài tháng, tham dự vài sự kiện, đăng vài bài viết trên Weibo, hoặc đơn giản là chạy theo sự chú ý. Liệu lần này cô ấy có âm thầm giải nghệ không? Không hẳn, hãy nhìn kỹ, cô ấy thực sự có kế hoạch riêng lần này. Một số người thắc mắc, liệu cô ấy có chuyển công ty không? Những người khác thì đồn đoán về việc mang thai. Xét cho cùng, những điều tốt đẹp thường gắn liền với sự nghỉ ngơi của người nổi tiếng. Nhưng sự thật là gì? Nếu bạn chú ý theo dõi những cập nhật của cô ấy, bạn sẽ biết Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu trông khác đi vào cuối năm ngoái. Trước đây, cô ấy đóng phim gần như quanh năm, luân phiên giữa các phim võ thuật, phim thần tượng ngọt ngào và phim cổ trang, khiến cô ấy vô cùng bận rộn. Những năm tháng đó gần như là một chuỗi ngày dài. Đột nhiên, vào cuối năm ngoái, cô ấy đăng một bài viết bình thản trên Weibo: tôi muốn được tĩnh tâm và suy nghĩ thấu đáo về con đường mình sẽ đi. Rồi sau đó lại nghỉ ngơi 4 tháng. Đừng lo, thực ra cô ấy đã lên kế hoạch từ cuối năm ngoái. Thành thật mà nói, điều này vừa nằm trong dự đoán vừa bất ngờ. Sự cân bằng giữa người nổi tiếng trong ngành giải trí quả thực đáng ngưỡng mộ, đặc biệt là với một người luôn nỗ lực không ngừng như cô ấy. Quyết định đột ngột rút lui một thời gian của cô ấy chắc chắn không phải do sức khỏe kém hay suy sụp tinh thần, mà nhiều khả năng là một kế hoạch dài hạn hơn. Có tin đồn rằng cô ấy đang chuyển sang vai trò đầu tư hoặc cân nhắc một số dự án kinh doanh hậu trường. Dù sao đi nữa, làn sóng tin tức liên tục ám chỉ rằng cô ấy không chỉ nghỉ ngơi. Điều này chẳng phải rất bất thường sao? Nhiều người nổi tiếng liên tục thay đổi phong cách sống. Cô ấy không còn chỉ tập trung vào ngoại hình và sản xuất như trước nữa. Cô ấy bắt đầu cân nhắc đến không gian cá nhân và xây dựng giá trị thương hiệu. Tôi vẫn nhớ cô ấy từng nói trong một cuộc phỏng vấn rằng việc quay phim rất mệt mỏi, phải đi lại quá nhiều nơi, tốn rất nhiều thời gian và năng lượng. Cô ấy muốn rũ bỏ sự hối hả bề ngoài và trở về với chính mình. Nhiều người nổi tiếng nghỉ ngơi khi cần thiết, nhưng việc nghỉ ngơi 6 tháng, thậm chí 1 năm có lẽ là hiếm. Việc Triệu Lệ Dĩnh vắng mặt 4 tháng cho thấy cô không cố gắng giữ khoảng cách mà là đang chờ đợi thời cơ, chờ đợi thời điểm hoàn hảo. Ngành giải trí giống như một cuộc chiến không có thuốc súng. Có người nói cô ấy đang ẩn mình, người khác lại nói cô ấy chiến thắng mà không cần làm gì cả. Tôi nghĩ, có lẽ cô ấy đang cố gắng tìm kiếm sự bình yên, tránh xa ánh đèn sân khấu để định hình lại hình ảnh hoặc lên kế hoạch cho một con đường dài hơn. Suy cho cùng, cô ấy rất ý thức về thời điểm, địa điểm và người phù hợp. Hơn nữa, khi cô ấy bắt đầu giảm bớt sự xuất hiện vào năm ngoái, chắc hẳn đã có một thông điệp ngầm: đừng vội hài lòng với hiện trạng, hãy chừa chỗ cho tương lai, nếu không, ai cũng biết rằng hiếm người trong ngành này có thể duy trì được lâu dài. Hãy nghĩ mà xem, cô ấy đã vắng bóng khỏi công chúng suốt 1 năm qua. Một số người đã dấy lên tin đồn mang thai, những người khác lại gọi cô là đang mờ nhạt dần, nhưng không ai thực sự tin rằng sự ra đi của ngôi sao này là thật. Ai cũng biết có điều gì đó chưa được nói ra. Cô quyết tâm theo đuổi con đường này, điều này có lẽ còn quan trọng hơn bất kỳ phim truyền hình mới nào. Chính chút tích lũy thời gian nhỏ nhoi đó đã biến cô thành một ngôi sao có chiều sâu, chứ không chỉ đơn thuần là một cỗ máy chỉ biết xuất hiện. Một số người cũng nói đùa, có thể cô ấy thực sự mệt mỏi và muốn nghỉ ngơi, nhưng khi cô ấy trở lại, người hâm mộ của cô ấy có lẽ sẽ vỡ òa trong phấn khích. Phải nói rằng, đây thực sự là một kế hoạch, chứ không chỉ là một kỳ nghỉ ngẫu nhiên. Nhiều người nổi tiếng đã dành thời gian nghỉ ngơi để lên kế hoạch cho những bước đi tiếp theo của họ. Một số người cho rằng ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình hiện nay đang thay đổi quá nhanh, với sự xuất hiện của các diễn viên trẻ không ngừng nghỉ. Vì vậy, quyết định nghỉ ngơi của Triệu Lệ Dĩnh trong thời gian này là hợp lý. Người hâm mộ của cô ấy có thể nghĩ, ồ, lại phải chờ đợi thêm nữa rồi. Nhưng tôi nghĩ, thời gian nghỉ ngơi của cô ấy thực sự là một hình thức chịu trách nhiệm cho công việc của mình. Không phải ai cũng có thể liên tục check-in như họ vẫn làm trên Weibo. Một nghệ sĩ thực sự tài năng luôn biết khi nào nên tiến lên và khi nào nên lùi lại. Nhìn vào màn trình diễn im lặng của cô ấy lần này, tôi nghĩ không cần phải quá lo lắng. Cô ấy vẫn ở đó, chỉ đang ấp ủ làn sóng bất ngờ tiếp theo. Nhưng khoảng thời gian gián đoạn này khiến mọi người tự hỏi làm thế nào những người nổi tiếng đạt được sự cân bằng trong ngành giải trí đầy biến động này. Một số người đang trì hoãn, hy vọng thu hút sự chú ý, những người khác đang ẩn mình, hy vọng tích lũy sức mạnh. Về mặt này, chiến lược của Triệu Lệ Dĩnh khá rõ ràng, không bỏ cuộc mà đang chờ đợi cơ hội hoàn hảo. Dù sao đi nữa, hành vi ẩn mình của cô ấy dường như cho thấy vẫn còn hy vọng cho tương lai. Nhưng khi nào tương lai này sẽ đến, ai mà biết được. Cô ấy đang chờ đợi điều gì, hay cô ấy chưa bao giờ có ý định đi theo lối mòn. Suy cho cùng,
Chúng ta đã quá quen với việc bận rộn và lao mình vào guồng máy làm việc nhưng lại quên mất sự ấm áp thực sự là gì. Từ cuối năm ngoái, các bộ phim truyền hình mới của cô vẫn chưa được phát hành và cô nhận được rất ít lời mời tham gia các tác phẩm lớn, như thể con đường sự nghiệp của cô đột nhiên bị gián đoạn. Nhưng đừng nghĩ đó là một bước thụt lùi, đó là một động thái được tính toán cẩn thận. Trong chiến trường giải trí, ai cũng chạy nước rút hết sức lực, gần như mang theo cả đồng hồ đếm bước chân, nhưng cô ấy đã chọn thay đổi tốc độ, để vầng hào quang mờ đi một chút và dành thời gian cho những sinh linh bé nhỏ ấy. Có phải là rất khác thường không? Nghĩ đến đây, tôi không khỏi nhớ lại những năm tháng cô ấy ngày đêm tranh giành vai diễn. Những vất vả như nặn kem đánh răng cho sự nghiệp giờ đã được thay thế bằng niềm hạnh phúc nhỏ nhoi khi được ôm con và làm nũng trên ghế sofa. Điều thú vị là chúng ta luôn chăm chú nhìn những ngôi sao sáng trên sân khấu, nhưng lại quên mất rằng họ cũng là những con người bình thường, cũng biết mệt mỏi và sợ mất đi tình cảm gia đình. Khi truyền thông và dư luận chỉ tập trung vào việc theo đuổi bảng thành tích học tập, liệu có ai để ý đến người phụ nữ mệt mỏi nhưng kiên cường gánh vác trách nhiệm làm mẹ? Bảo vệ quyền riêng tư là một nhiệm vụ khó khăn, làm ơn đừng bắn trẻ vị thành niên. Câu trả lời hống hách này tiết lộ bí mật nhỏ khiến nhiều bậc phụ huynh nổi tiếng phải trằn trọc. Vào ban đêm, trong thời đại bùng nổ thông tin, mỗi lần tiếp xúc đều như con dao hai lưỡi. Một mặt, nó khiến người hâm mộ phấn khích, mặt khác, nó lại gây áp lực nặng nề cho trẻ em. Đây không phải là sự khoa trương mà là sự thật. Để bảo vệ thế giới trong sáng của gia đình mình, nhiều người nổi tiếng phải liên tục cân nhắc xem có nên xuất hiện ở nơi công cộng nữa hay không. Tâm lý học cho chúng ta biết rằng làm việc cường độ cao dễ dàng làm suy giảm trí nhớ. Bộ não con người không giống như một chiếc máy tính có thể được nâng cấp vô hạn và sẽ luôn có lúc nó vượt quá giới hạn. Một khi bị suy sụp tinh thần, ngay cả diễn viên giỏi nhất cũng chỉ có thể nằm xuống. Vì vậy, cuối cùng, đây không chỉ là việc một diễn viên chăm sóc gia đình mình mà còn là việc cứu rỗi tâm hồn mình và xây dựng sức mạnh cho tương lai. Một số người có thể nghĩ rằng nghỉ ngơi có nghĩa là thua cuộc, nhưng thực tế thì ngược lại. Tôi thích lấy một trận bóng đá làm ví dụ, nếu một đội đã tấn công liên tục trong 10 phút, họ cần kiểm soát bóng, ổn định nhịp độ và nghỉ ngơi, nếu không đợt tấn công tiếp theo sẽ không thể thực hiện được. Tương tự như vậy, con người cũng cần một khoảng thời gian đệm như vậy khi còn sống. Nếu họ không cho cơ thể và tâm trí mình được nghỉ ngơi, làm sao họ có thể tiếp tục tồn tại trên thế giới này? Đây là một động thái rất thông minh, nhân tiện. Các ngôi sao nữ cùng thế hệ như Dương Mịch và Tôn Lệ cũng đều có con đường riêng của mình. Họ có thể vẫn đang bận rộn đảm nhận nhiều vai trò để mở đường cho riêng mình, nhưng thỉnh thoảng nhấn nút tạm dừng cũng là một thái độ tuyệt vời để dũng cảm đối mặt với cuộc sống. Bạn có còn nhớ xu hướng khi cô bé giải nghệ và cống hiến hết mình cho việc giáo dục gia đình không? Mặc dù đỉnh núi rất đẹp, nhưng mối quan hệ gia đình không phải là thứ có thể thỏa hiệp. Cùng nhau, họ đã chứng minh rằng ngay cả khi ở dưới ánh đèn sân khấu, chúng ta vẫn có thể giữ đúng giá trị của mình thay vì mù quáng chạy theo văn hóa thức ăn nhanh của thị trường. Người hâm mộ đương nhiên không thể chờ đợi, họ mong muốn có lượng truy cập ổn định và liên tục cùng những tác phẩm mới. Nhưng nếu người phụ nữ bạn yêu là người thật bằng xương bằng thịt và hiểu được tình yêu thì việc ủng hộ cô ấy chậm lại cũng là món quà tuyệt vời nhất. Trong một xã hội mà hiệu quả là tối quan trọng, có bao nhiêu người đang âm thầm chịu đựng sự mệt mỏi và cô đơn không thể diễn tả thành lời. Dữ liệu cho thấy, gần 40% phụ nữ trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình Trung Quốc bị hạn chế phát triển sự nghiệp do kết hôn và sinh con, trong khi con số này ở nam giới chỉ là chưa đến 10%. Đằng sau những con số là một khoảng cách giới tính sâu sắc và lan rộng, cũng như những tia lửa được tạo ra bởi sự va chạm giữa các khái niệm truyền thống và các quy tắc nơi làm việc hiện đại. Theo góc nhìn này, hành động của Triệu Lệ Dĩnh vừa là lựa chọn cá nhân vừa là một phần của vấn đề thời đại làm thế nào phụ nữ có thể cân bằng giữa sự nghiệp và gia đình để đạt được sự tự do và cân bằng thực sự. Một mặt, họ chỉ trích các sao nữ lười biếng, mặt khác họ lại lập tức thích thú và ăn mừng khi thấy các sao nam kết hôn và sinh con. Họ đùa giỡn với cả hai tiêu chuẩn này. Đôi khi tôi thực sự tự hỏi liệu cư dân mạng có bị cận thị không, chỉ nhìn vào hạt vừng của người khác mà không để ý đến quả dưa hấu của mình. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, việc hiểu biết nhiều hơn và ít dán nhãn hơn là một kỹ năng của con người mà chúng ta phải rèn luyện, nếu không thì khi nào mới đạt được bình đẳng giới. Sau khi nói tất cả những điều này, bạn đã bao giờ có khoảnh khắc nào đó nghĩ rằng, nếu là bạn, liệu bạn có muốn nhấn nút tạm dừng như Triệu Lệ Dĩnh và dành nhiều thời gian hơn cho mặt trời nhỏ trong cuộc sống của mình không? Suy cho cùng, có hàng ngàn định nghĩa về thành công và không cần phải vội vã chạy thẳng đến đích mỗi lần, đôi khi đi đường vòng dài hơn, ngắm cảnh và uống một tách trà còn ngọt ngào hơn là vội vã chạy thẳng. Tất nhiên, khi đã nói như vậy, bạn nghĩ gì về triết lý sống, không chạy theo xu hướng này?